gửi tới toàn thể quý vị có mặt tại tiệc tân gia Đại Cát ngày hôm nay. Lời kính chúc sức khỏe, lời chào trân trọng nhất. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến. Vâng, đúng là hương trà thơm đậm đắm say, hương thơm thuốc lá thơm bay ngọt ngào. Hôm nay đại diện cho gia chủ tôi chào. Kính mời quý khách chén rượu ta nâng, kính mong quý khách cảm thông, tình làng nghĩa xóm sớm hôm vui vầy, xa xôi khách trở về vui hạnh phúc, chúc mừng tân gia. Vâng, thiên thời địa đợi nhân hòa, tất cả đều sẵn sàng để chào đón cho bữa tiệc tân gia Đại Cát ngày hôm nay. Sự hiện diện của toàn thể quý vị có mặt tại trung tâm tân gia Đại Cát của gia đình ngày hôm nay là niềm vinh dự lớn nhất mà bấy lâu nay gia đình chúng tôi thầm mong ước, và gia đình chúng tôi sẽ được ghi nhớ mãi muôn đời. Và không để quý vị chờ lâu hơn nữa, ngay từ bây giờ xin được trân trọng kính mời gia chủ Hoàng Hải và Lò Hội sẽ bước lên sân khấu để ra mắt toàn thể quý vị chúng ta có mặt tại bữa tiệc tân gia Đại Cát ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời anh chị bước lên sân khấu. Và kính thưa toàn thể quý vị thân mến, trên sân khấu lúc này đang chứng kiến giây phút hạnh phúc ngày hôm nay, quý vị đang thấy là gia đình anh chị Hoàng Hải cũng như Lò Hợi ngày hôm nay với gia đình chúng tôi gồm có 4 thành viên. Vâng, đứng giữa ở sân khấu đó chính là hai chàng trai đẹp trai nhất nhà, và hai bên chàng trai của chúng ta chắc chắn là nóc nhà của chúng ta đúng không ạ? Vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, sau bao nhiêu năm vất vả, lao động mệt mỏi, anh Hải và chị Hợi đã làm nên được ngôi nhà khang trang sạch đẹp như ngày hôm nay mà ai ai cũng thầm mong ước. Phải nói rằng một chặng đường anh rất là dài. Anh đã trở về với mảnh đất thân thương bản Mường Lạn chúng ta vào từ năm 2023. Trở về đây công tác tại bản Mường Lạn rất là vinh dự. Sau xây dựng gia đình, anh đã làm được ngôi nhà như ngày hôm nay. Cũng được cảm ơn tất cả bạn bè thân hữu gần xa cũng như là gia đình đã cùng chung tay giúp xây lên là được ngôi nhà đẹp như ngày hôm nay. Và xin được cảm ơn những đội thợ xây đã xây lên từng hạt cát, hạt gạch, viên gạch để làm ngôi nhà, cũng như đội thợ mộc đã là dựng lên được ngôi nhà sàn cực đẹp như ngày hôm nay. Biết bao nhiêu tiền thì chúng tôi không thể nói bằng lời được, và các đội thợ xây đã ghép được như ngày hôm nay là một niềm hạnh phúc lớn nhất của gia đình chúng tôi. Và hôm nay gia đình đã tổ chức bữa tiệc tân gia Đại Cát. Gia chủ Hoàng Hải và chị Lò Hợi xin phép được bắt đầu. Quý vị chúng ta chào một tay thật lớn được không ạ? Kính chúc gia đình an cư lạc nghiệp, phúc quý tường tường, an khang thịnh vượng, mãi mãi an khang khắp ngừng nuôi. Câu kính chúc tổ ấm với vững bền tài lộc, thành công gia đạo phồn vinh, an khang hạnh phúc không danh sự nghiệp trường tồn. Xin được chúc mừng gia đình chúng ta. Tiếp theo chương trình xin được trân trọng kính mời anh Nguyễn Cảnh Hợi sẽ nâng lên ly rượu để chúc mừng cho gia chủ chúng ta ngày hôm nay, cũng như xin được trân trọng kính mời toàn thể khách quý chúng ta cũng có thể nâng lên ly rượu và cùng gia đình ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời. Vâng, trân trọng kính mời toàn thể khách quý chúng ta phía dưới có thể rót ly rượu của chúng ta ngày hôm nay. Để tổ chức cảm ơn tay gân hậu đỏ chén lẩu đừng chúc mừng hở năm bón là tay gân là ai Hải khách và ý hợi nọ mà đi nọ để diện rất nhớ làng Quảng làng Sùng sang mà điพ่อแม่พี่น้องmất đồ hồng tỏ mượn cái này sức khỏe rất là buồn này vũ bằng lại qua 760 cho chén lẩu hảo hẳn nặng bón tay gân mà đi chúc mừng ở tay gân và cả họ ăn xiềng sờ giết sừng này cây sừng pin ăn hai nhà mi đi giết hà này nữa tay gân nữa. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, vừa rồi chúng ta được chứng kiến